Sáng ngày trước dậy anh lại thấy nhớ em, biết rằng giờ này em có lỡ quên, sợ chẳng gặp mặt sẽ trở nên lạnh nhạt hơn. Mỗi ngày anh cứ nghĩ về em mỗi giây, nhưng khi hỏi anh lại chối đây, sợ một người sẽ tới đây. Mà mình bên nhau cũng đã lâu, mà chẳng ai dám nói từng câu, bị thương nhau cũng đã lâu, chẳng thể sống nếu thiếu đi nhau. Vậy em ơi cứ nói ra để tình ta sẽ nở thành hoa, rồi anh sẽ đưa em đến nơi mà chỉ có ta ba lời ca này. Là vào chốn yên bình ngắm gương anh, là vào những giấc mơ khờ dại.